5 ca nhiễm Covid-19 tại Quảng Nam và đều liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng. Bản tin lúc 18 giờ ngày 30 tháng 7 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch Covid-19 cho biết đã có thêm 5 ca mắc Covid-19 ở Quảng Nam. Ca bệnh 460, bệnh nhân 460 là bệnh nhân nữ 49 tuổi ở xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Ngày 18 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân chăm sóc chồng tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng. Ngày 23 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân bị đau đầu, mệt và đau họng. Ca bệnh 461, bệnh nhân 461 là bệnh nhân nữ 45 tuổi ở phường Sơn Phong, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Ngày 13 đến ngày 14 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân đến khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng để chăm sóc mẹ bị ốm. Ngày 26 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân có dấu hiệu mệt mỏi. Ca bệnh 462, bệnh nhân 462 là bệnh nhân nam 53 tuổi ở phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Ngày 24 tháng 7 năm 2020, bệnh nhân chăm sóc bố là bệnh nhân 428 tại khoa nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 463, bệnh nhân 463 là bệnh nhân nữ 45 tuổi ở Cẩm Nam, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Ngày 21 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân chăm sóc bố là bệnh nhân 428 tại khoa nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng. Ca bệnh 464, bệnh nhân 464 là bệnh nhân nữ 69 tuổi ở phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Ngày 18 tháng 7 năm 2020 thì bệnh nhân đi thăm bệnh nhân 428 và cả 5 trường hợp được lấy mẫu ngày 28 tháng 7 năm 2020 lấy mẫu và kết quả là ngày 30 tháng 7 năm 2020 dương tính với SARS-CoV-2. Hà Nội, 4 người thành F1 vì hút thuốc lào chung với bệnh nhân Covid-19. Theo thông báo của Bộ Y tế vào chiều ngày 29 tháng 7, thì một nam giới 23 tuổi ở Nam Từ Liêm, Hà Nội từ Đà Nẵng trở về đã mắc Covid-19 và trở thành bệnh nhân số 447. Và điều đáng chú ý, có 4 trường hợp trở thành F1 vì hút thuốc lào chung với bệnh nhân này. Tại cuộc họp Ban Chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hà Nội vào chiều ngày 29 tháng 7, thì theo báo cáo trường hợp bệnh nhân 447 là nam 23 tuổi, địa chỉ tại 15/20, Phế Thị Thượng, Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội, là nhân viên đầu bếp tại cửa hàng pizza tại 106 Trần Nhân Tông, Dinh Võng Hậu, Cầu Giấy. Vào ngày 23 tháng 7 năm 2020 thì anh Hát có biểu hiện sốt nhẹ từ 37 độ 5 đến 38 độ 2 và ho kèm theo có đờm và không có thở. Ngày 28 tháng 7 năm 2020 vào lúc 14 giờ thì anh Hát nhập viện điều trị tại khoa virus ký sinh trùng Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Kim Trung, Đông Anh. Và kết quả xét nghiệm vào ngày 29 tháng 7 năm 2020 tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 cho thấy PCR dương tính với SARS-CoV-2. Và kết quả điều tra dịch tễ cho thấy từ 12 đến ngày 15 tháng 7 năm 2020 thì anh Hát cùng với gia đình đi cùng khoảng 29 người du lịch tại thành phố Đà Nẵng. Ngày 12 tháng 7 năm 2020 thì anh Hát ở khách sạn Huỳnh Gia Hưng, địa chỉ tại 169 đường Nguyễn Văn Thoại, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng và không đi đâu ra ngoài, ăn uống tại khách sạn. Ngày 13 tháng 7 năm 2020 thì anh Hát cùng với gia đình đi du lịch Bà Rịa Hill. Đến chiều ngày 13 tháng 7 năm 2020 thì quay trở lại khách sạn Huỳnh Gia Hưng. Ngày 14 tháng 7 thì anh này đi mua đồ tại chợ Hàn 119 Trần Phú, quận Hải Châu. Chiều ngày 14 tháng 7 thì anh Hát cùng với gia đình đi chơi tại Hội An, Quảng Nam. Và buổi tối thì gia đình về khách sạn. Ngày 15 tháng 7 thì anh Hát cùng với gia đình ra sân bay trở về Hà Nội. Máy bay hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài lúc 12 giờ 30 ngày 15 tháng 7. Sau đó thì đoàn đi 2 xe ô tô về nhà tại Mễ Trì, Nam Từ Liêm, đi xe đặt trước. Và chiều ngày 15 tháng 7 thì anh Hát đến phòng trọ của bạn tại địa chỉ số 1/59 Mễ Trì Hạ, Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội. Từ ngày 16 đến ngày 24 tháng 7 thì anh Hát làm việc tại cửa hàng pizza địa chỉ 106 Trần Thái Tông, Dịch Võng Hậu, Cầu Giấy. Hàng ngày tiếp xúc với hầu hết nhân viên tại cửa hàng, khoảng từ 13 đến 14 người và không đeo khẩu trang khi tiếp xúc. Ngày 23 tháng 7 thì anh Hát xuất hiện sốt, ho, mệt nhưng vẫn đi làm và có đến gặp bạn tại địa chỉ số 1/59 Mễ Trì Hạ, Mễ Trì, Nam Từ Liêm, Hà Nội. Ngày 25 tháng 7 đến ngày 28 tháng 7 thì anh Hát nghỉ ở nhà, tự cách ly và không tiếp xúc với người khác. Ngày 28 tháng 7 thì anh Hát đi taxi của anh trai là Nguyễn Đình Hiếu đến khám tại phòng khám Thái Hà, địa chỉ 178 phố Thái Hà, Đống Đa và có đeo khẩu trang. Kết quả chụp X-quang được chẩn đoán có hình nốt mờ ở phổi và được người nhà tư vấn chuyển đến Bệnh viện nhiệt đới Trung ương. Vào chiều ngày 28 tháng 7 vào khoảng 13 giờ 30 phút
thì anh Hát đến khám tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Kim Trung, huyện Đông Anh và có chỉ định nhập viện để cách ly. Và theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy Bùi Tuấn Anh, liên quan đến trường hợp của anh Hát, quận đã chỉ đạo điều tra những người liên quan dạng F1 và kết quả thì có 23 người cùng là nhân viên nhà hàng với anh Hát và 3 nhân viên nhà hàng bên cạnh có sang hút thuốc lào chung với anh Hát. Và quận cũng điều tra sơ bộ thì có 469 trường hợp F2 liên quan đến trường hợp này. Và trong khi đó thì nhà nơi anh Hát làm việc mỗi ngày thì có khoảng từ 30 đến 40 đơn hàng vận chuyển ra ngoài. Và trường hợp này thì chúng tôi đã lấy mẫu của 22 trường hợp F1 có mặt tại nhà hàng. 5 trường hợp không có mặt chưa được lấy mẫu được xét nghiệm, Chủ tịch quận Cầu Giấy thông tin thêm. Và trong khi đó thì theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Nam Từ Liêm Trần Đức Hoạt thì trường hợp anh Hát có đi Đà Nẵng với đoàn 31 người thuộc 9 hộ gia đình và nằm trên địa bàn một số phường trên địa bàn quận. Và qua rà soát của quận cho thấy anh Hát phải làm việc từ quán pizza từ 10 giờ đến 23 giờ. Và trong thời gian những ngày qua thì có đi gặp bạn nữ và tham gia một số hoạt động tập thể tại quán cà phê và thường xuyên tiếp xúc với hàng xóm tại xóm trọ. Và theo báo cáo của quận, hiện có 47 trường hợp F1 đang tiếp tục điều tra thêm. Trong đó thì có 4 trường hợp triệu chứng sốt, ho, đau tức ngực và đã được chuyển đến các bệnh viện Bắc Thăng Long và Đống Đa. Các trường hợp khác thì đã chuyển đi cách ly tại Bệnh viện Công an thành phố. Các trường hợp F2 là 149 trường hợp. Và ông Hoạt cũng cho biết rằng tùy theo tình hình có thể xin phép thành phố để thiết lập các vùng cách ly y tế nếu cần thiết. Hà Nội bắt đầu test nhanh Covid-19 từ những người trở về từ Đà Nẵng. Hà Nội có hơn 21.000 người dân về từ Đà Nẵng cần được xét nghiệm nhanh trong vòng 3 ngày từ ngày 30 đến ngày 1 tháng 8. Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trước đó đã chuyển 80.000 mẫu test nhanh cho các quận huyện để có thể tổ chức test nhanh theo đúng quy trình. Trong 3 ngày sắp tới đây, từ ngày 30 đến ngày 1 tháng 8, thì Hà Nội sẽ tổ chức xét nghiệm nhanh Covid-19 cho toàn bộ người dân trở về từ Đà Nẵng tại các trạm y tế trên địa bàn. Và theo ước tính, hơn 21.000 người dân đã trở về từ Đà Nẵng thời gian gần đây. Và để bảo an toàn an ninh trật tự, người dân sẽ được hướng dẫn đăng ký xét nghiệm và phân loại từng phường. Sau đó thì các phường sẽ phối hợp với Trung tâm Y tế quận để điều phối người dân đến xét nghiệm theo đơn vị. Và trước khi xét nghiệm, người dân được phát phiếu kê khai y tế và điều tra dịch tễ liên quan đến thành phố Đà Nẵng. Người dân sẽ được nhân viên y tế kiểm tra thân nhiệt và hướng dẫn tuân thủ các bước sát khuẩn tay theo đúng kỹ thuật. Và quy trình lấy mẫu đến khi thông báo kết quả cho mỗi người dân chỉ khoảng gần 20 phút, trong đó lấy mẫu là khoảng thời gian là 5 phút. Và trong trường hợp phát hiện ca dương tính thì người dân sẽ được đưa ngay đến phòng cách ly, lấy mẫu lần 2 và gửi về cơ sở xét nghiệm cố định để kiểm tra. Với các trường hợp đã xét nghiệm nhanh xong có kết quả âm tính thì cán bộ y tế hướng dẫn người dân tiếp tục cách ly và theo dõi sức khỏe tại nhà đủ 14 ngày. Và theo anh Long, 23 tuổi, ở phường Hàng Đào, quận Hoàn Kiếm cho biết, sau khi khai báo y tế với phường thì anh được hướng dẫn tới trụ sở để xét nghiệm nhanh Covid-19. Anh trở về Hà Nội vào ngày 27 tháng 7 và từng tham quan rất nhiều địa danh nổi tiếng ở Đà Nẵng như là cảng Tiên Sa, chùa Linh Ứng, Hội An, Bà Nà Hills và biển Mỹ Khê. Và tại trạm nhanh nhanh bên trong trường trung học cơ sở Thanh Quang, phường Hàn Mã thì người dân ngồi ghế đợi cách nhau 2 mét và mọi người đều ý thức đeo khẩu trang để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh. Chủ tịch Hà Nội yêu cầu trường hợp nào dương tính xét nghiệm bằng khẳng định bằng PCR và các trường hợp F1 phải cách ly ngay lập tức ở trường cao đẳng nghệ thuật kỹ thuật cao và các trường hợp F2 thì cách ly tại nhà và giám sát y tế hàng ngày. CDC Hà Nội trước đó đã chuyển 80.000 mẫu test nhanh cho các quận huyện để có thể tổ chức test nhanh theo đúng quy trình. Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng cũng triển khai xét nghiệm nhanh Covid-19 cho các trường hợp đi về từ Đà Nẵng và có nguy cơ cao tại nhà hồi sinh B số 141 Lò Đúc. Và theo đại diện của CDC Hà Nội cho biết, bộ xét nghiệm do Hàn Quốc sản xuất thông qua lấy mẫu máu và thông qua kết quả lấy mẫu máu thì cho biết kết quả nhanh trong vòng 10 phút với độ chính xác rất cao. Tất cả các mẫu máu sẽ được test liên tục, phân loại và có đồng hồ bấm giờ theo thời gian. Với công tác mua sắm và nâng cao năng lực xét nghiệm thì Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý đề nghị CDC tiếp tục mua thêm 38.000 mẫu test nhanh còn lại theo kế hoạch và giao cho Sở Y tế rà soát tất cả các năng lực các cơ sở xét nghiệm nằm trên địa bàn thành phố, gồm cả trung ương, thành phố, tư nhân và nhà nước nhằm đáp ứng nhu cầu xét nghiệm khi có tình huống khẩn cấp xảy ra. Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo người dân trở về từ Đà Nẵng nên tự cách ly và khai báo y tế với chính quyền, phường, xã, quận, huyện để được tư vấn và lấy mẫu xét nghiệm nhanh và chủ động theo dõi tình hình sức khỏe, thông báo ngay với chính quyền địa phương khi có dấu hiệu bất thường như ho, sốt, mệt mỏi, khó thở và tức ngực.